라이벌인 말레이시아 경기 인도네시아를 하러 왔습니다. 인도네시아는 기아 선수들로 이제 있는 분야의 공격권이 좋은 팀으로 보이고 있습니다. 그래서 내일 경기는 상당히 우리로서 원정이고 고등학교 기아 선수를 많이 보유하고 있기 때문에 굉장히 재밌고 저렇게 thầy đang nói mà lát nữa mà có dịch nữa. Cái ngày mùng 10 vừa rồi thì chúng tôi đã có một trận đấu với lại rất là khó khăn, đó là Malaysia ở sân nhà. Trận đấu đó thì chúng tôi đã thắng 1-0 và có thể nói rằng là hôm nay thì chúng tôi lần này chúng tôi đã sang Indonesia thi đấu của sân khách. Thì Indonesia là một đội mà họ sẽ được dựa vào rất nhiều các điểm nhập tịch, đặc biệt là cái điểm không. Thì trận đấu này là một trận đấu sân khách của chúng tôi. Đội Indonesia thì có rất là nhiều ví dụ tôi cũng sẽ hết sức cẩn thận, thì chúng tôi nghĩ là sẽ có một trận đấu phải hết sức quan tâm. Khoa nói mic. We have just finished the game on the 10th October versus Malaysia in home. Thầy có nói là thầy có xem trận đấu của Indonesia với Thái. So for tomorrow game will be away game. Và đây là trận sân nhà với Indonesia là đội bóng mạnh và có nhiều cầu thủ nhập tịch. Và chúng ta sẽ phải tập trung cho trận đấu ngày mai. Thank you. You have a question? Yes. Bagus from Sivan. I want to know how you compare Indonesia and Malaysia. Câu hỏi là ông có thể so sánh đội Malaysia và Indonesia được không? 각자가 갖고 있는 색깔이 있는데 어떻게 말레이시아와 인도네시아를 동시에서 평가를 할 수 없습니다. 또 말레이시아는 말레이시아의 나름대로 수를 하고 있고 또 인도네시아는 인도네시아로 내 선수를 운영하고 있기 때문에 스타일은 각자의 사고에 맞는 스타일을 운영하고 있다 생각하고 있고 인도네시아의 특징은 기아 선수가 많이 브라질, 네덜란드, 호렌, 나이지리아 뭐 이런 내가 알기로 한 5명의 기아 선수가 있다는 의의 특징이라고 생각합니다. Mỗi đội thì nó sẽ có một cái màu sắc khác nhau, nhưng chúng ta có thể không thể so sánh các đội được. Malaysia thì các cầu thủ đội tuyển Malaysia họ xây dựng những cầu thủ của Malaysia, còn Indonesia thì họ sẽ chơi bóng theo cái kiểu xây dựng đội tuyển và chơi bóng theo kiểu riêng của họ. Thì mỗi nước họ đều có style riêng của họ và họ sẽ xây dựng đội chơi phù hợp với đặc điểm của cầu thủ. Đối với cầu thủ Indonesia thì tôi biết là hiện nay họ có khá nhiều cầu thủ nhập tịch, các cầu thủ nhập tịch đến từ Hà Lan, Indonesia, Brazil. Theo tôi biết là có khoảng 5 người. Actually, each team we have different style and also the different strategy. So it's very hard to compare between Malaysia and Indonesia teams. But I know that Indonesia you have many naturalized players, like from Holland, like Nigeria, and from Brazil. So you are very strong. Okay, next question. For the head coach, that you mentioned about the national player from Indonesian national player. So any specific player that you very have must focus at any strategy to player? 중앙 선수들이 많이 은퇴하셨는데 그 중에 어떤 선수가
조심해야 될 것이 있고. 내가 그 인도네시아 북 경기를 자카르타에서 직접 보고 왔습니다. 보고 왔고 거기에는 내가 알기로 4명의 공격수가 있습니다. 9번 브라질 선수, 17번, 10번 홀란드 선수, 그 다음에 15번 나이지리아 선수가 있습니다. 근데 9번, 10번, 17번이 주로 공격에 중심을 이루면서 경기를 했고, 그 선수들이 경기 대상이고, 특히 17번에 득점이 굉장히 날카로웠고, 또 오늘 Hoàn toàn đang hơi buồn vì không có ai hỏi. 브라질 선수 중앙 수비수가 키아 선수가 새로 우리 경기에 들어온다는 이야기도 들었습니다. Khoa nói về mic đi Khoa. Khoa nói về mic. Tôi đã trực tiếp xem cái trận đấu giữa Thái và Indonesia ở Jakarta. Thì theo tôi ở cái trận đấu đó thì tôi biết là chúng ta Indonesia có đến 4 cầu thủ từ thuộc hàng tấn công, đó là số 9 người Brazil, số 17 số người gốc Hà Lan và số 15 người Nigeria. Thế thì số 9, số 10, số 17 thì ba cầu thủ này là những cầu thủ họ sẽ kết hợp với nhau để chơi, và vai trò của họ là tập trung tấn công khá nhiều. Chúng tôi sẽ phải cẩn thận với cầu thủ này. Riêng số 17 thì anh ta có Đây vừa bảo mình là hỏi Văn Toàn đi. Ngày hôm nay thì đã phạt tự do, đã phạt khá là tốt. Ngày hôm nay thì theo chúng tôi biết thông tin mới nữa, đó là Brazil mới nhập tịch lên một cầu thủ đá ở vị trí trung vệ. Anh ta là người cầu thủ gốc Brazil. In the game between Thailand and Indonesia in Jakarta, I myself I watched the game in Jakarta, and also I recognize that you have like number 9, number 17, number 10, and number 15. Number 17, number 10 is like the naturalized player from Holland, and number 15 is from Nigeria. Most of them is attack players, so it's very dangerous, especially number 17. He is very strong on the free kick, so most of them I have to pay attention. And also I received the new information that Indonesia team had just get one more Brazilian naturalized players in like the center back. So it's, we have to more focus on that new player. Có một câu hỏi về Văn Toàn đã tính và chưa được trước với Malaysia thì là Văn Toàn có đây có một sự hài lòng của bạn, em mong muốn điều gì trong lần mà sắp tới Indonesia? Thì trong thời gian Indonesia thì có thi đấu và những thi đấu sẽ rất dài đấu đấy, thì đối với riêng em thì mình đã thấy thi đấu rất tốt, nên em hy vọng là trận đấu ở Indonesia đấu hội em thi đấu tốt hơn là rất là bóng mình rất là thế. You was the starting 11 there on the game played with Malaysia on the last game. So how do you feel for your performance, and how about tomorrow game? What do you want for tomorrow game? The answers from the players is yes. Actually, the game with Malaysia I played not so well. So I hope that if tomorrow I have a chance to play for tomorrow game, I will try my best to have a better performance. Hôm qua thì huấn luyện trưởng của Indonesia, ông Mark thì cũng nói là ông khá tự tin về việc Indonesia sẽ giành kết quả tốt trước Việt Nam, và cái lịch sử đối đầu của Việt Nam gần đây thì không tốt trước Indonesia. Vậy thì ông Park Hang Seo nghĩ thế nào về phát biểu đó của huấn luyện Indo, và cho biết về trường và chấn thương của Tuấn Anh? 어제 인도네시아 감독을 얘기하면 그 사람의 말로는 Đang hỏi về Tuấn Anh. 자신감을 표시하면서 우리는 꼭 불편함을 이기겠다. Không biết là thầy sẽ trả lời nào về câu hỏi về Tuấn Anh đây. 최근에 전적에 의하면 또 이런 팀은
Tuấn Anh 부상상황도 봤습니다. 시합을 준비하는 감독이 승리에 자신감을 보이지 않는 감독이 누가 있겠습니까? 저는 우리 감독이지만 인도네시아 미디어를 하는 자신감을 펼치는 건 당연한데요. 그만큼 인도네시아가 강한 팀은 맞습니다. 그렇지만 최근 경기 결과가 좋지 않기 때문에 Để chụp hộ về ảnh, chụp hộ ảnh bắt tay nhé. 이 감독의 자신감을 피력해야 되는 데 대해서는 저는 우리 나름대로 우리는 확실하게 승리를 위해서 준비하고 있고 저희도 준비되어 있다고 생각하고 있습니다. 안은 내일 23명 명단에서 줘야 됐습니다. 부상 부위는 뭐 그렇게 심각한 건 아니지만 선수 보호를 위해서 đối với lại bất cứ một huấn luyện viên nào thế thôi, trước khi vào một trận đấu thì chắc chắn là người ta phải bày tỏ sự tự tin của người ta, thì cái điều đó là điều đương nhiên thôi. Cái thứ hai nữa là nếu mà nó phát biểu như thế với lại báo chí Indonesia thì cái điều đó cũng là hợp lý. Indonesia là tôi nghĩ họ cũng là đội mạnh, nhưng mà ở đây thì là trong kết quả họ có những kết quả không được tốt lắm, họ cũng có những cái cầu thủ tốt. Còn riêng của chúng tôi ấy, thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ rồi, chúng tôi chuẩn bị để chiến thắng. Trên trường hợp của Tuấn Anh thì là Tuấn Anh sẽ không có tên trong cái đội hình hang. Tâm trạng có một chút gì lo lắng hay không? Sự tự tin của em như thế nào? Chắc là cũng không có chút gì mà lo lắng quá, thì em cứ háo hức chờ đợi trận đấu ngày mai. Excellent. The questions on the media is, I think that this is the first time you join the press conference for national team. So how is your feeling now? And can you talk about your teammates, how they are ready for tomorrow game? So the answer is yes, this is the first time I have the press conference, especially for the national Các bạn thấy không? Mình hỏi rất là vui ngay. I'm not so nervous, and also I feel very comfortable. For tomorrow game, all of our team have ready, and we already have I think that we already have the good preparation for tomorrow. So I really expected for tomorrow game I have chance to play. Okay. Arif, Indonesia. This is the first time Indonesian and Vietnam play in Bali in Stadium. What the difference in GBK and in here in Bali? What the difference for the coach and the player? Đưa lấy góc ngon nhất đi. Not play in Jakarta, play in Bali. Câu hỏi là đây là lần đầu tiên thi đấu ở Bali thì nó có khác biệt gì ở các sân vận động khác hay không? Mọi thứ đều khác biệt hoàn toàn, nhưng mà có một cái kết quả là không khác biệt, là chúng ta sẽ giành chiến thắng. 이동 중간이 베트남에서 자카르타 오면 좀 간단한데 이거 달리러 오게 되면 너무 불편하다. 여기 스케줄이 그다음에 미안한 이야기지만 훈련장하고 숙소하고 거리도 그렇고 운동장 상태가 별로 좋지 않아. Bạn thông cảm nhé, internet đây hơi chán. Câu hỏi của anh ấy là có sự khác biệt trong cái việc là nếu chúng ta thi đấu ở Bali so với Jakarta khác. Câu trả lời là cái chuyện nếu như mà chúng ta thi đấu ở Jakarta thì có lẽ là đi máy bay thì nó cũng sẽ thuận tiện hơn. Còn với Bali thì nó là chúng ta sẽ làm các di chuyển, còn thêm một cái nữa đó là tôi xin nói trước là tôi xin lỗi, nhưng mà đây là cái cự ly giữa cái khách sạn với lại cái sân tập thì nó xa quá. Thứ hai nữa là cái tình trạng sân bãi là không được tốt. The player also same. Translate first. And then...
I want to talk about the difference between playing Bali and Jakarta. Actually, Jakarta is the capital, so everything will be more easier, like the flight and the training field and the condition. But here, actually, just from our hotel, also go to the training field just a little bit far, and also the training field condition is not so good. Thì em nghĩ là đá ở Bali hay ở Jakarta thì cũng không phát triển quá lớn. Cái người khác nhất là có thể sân ở Jakarta chủ yếu sẽ lớn hơn người sân Bali, Jakarta sẽ đến đâu hơn thôi. Còn đâu về tất cả mọi người I myself, I think that it's not so big difference between we play in Bali or in Jakarta, but maybe in Bung Karno will be more spectator will coming for the game. But I think that it's not so big issues. Okay, last question. Me. Thái Lan và UAE đều có cái tỷ số rất là cách biệt khi thi đấu Indonesia. Vậy đó phải là áp lực của ông trước trận đấu ngày hôm nay không? Và ông có nghĩ rằng cái mặt sân xấu nó sẽ ảnh hưởng đến cái lối chơi của Việt Nam không? 태국이나 UAE는 인도네시아를 만날 때 항상 많은 골을 넣고 있습니다. 참 팀으로서는 부담이 되고 있습니다. 그리고 저희는 그냥 경기장의 상황이 경기장 상황이 안 좋다 그러면 그냥 팀에 영향을 그냥 팀 내에 영향을 하는 게 있습니다. 뭐 지금 인도네시아를 상대로 UAE는 5대0으로 득점을 했고 태국도 3대0으로 득점을 했습니다. 그는 뭐 득점을 하면 훨씬 좋겠죠. 그렇지만 우리한테는 일단 인도네시아전의 승리가 더 중요하기 때문에 원정민이고 거기에 어쨌든 승리하는 게 중요하다고 생각하고 있습니다. 그리고 오늘 뭐 이제 중위 기장이 가서 훈련을 해볼 때 운동장이라는 게 뭐 환경이라는 건 비슷하기 때문에 그라운드 컨디션이 지금 우리가 좀 딱딱한지 그 상태를 자기 상태나 힘을 보고 우리 선수 스스로가 Các bạn thông cảm nha, vì ở đây đường truyền nó kém lắm. 신발을 어떻게 사용할 것인지는 우리 장비와 선수는 스스로 선택할 것이라고 봅니다. 그거는 큰 문제가 되지 않는 것 같습니다. 그 운동장 사정에 따라서 선수의 변화는 있겠죠. Câu trả lời của tôi là như sau. Rõ ràng là UAE họ đá với Indonesia họ thắng 5-0, Thái thì đá với Indonesia. Thầy luôn cho mình thêm một câu hỏi nữa. Thì hai đội này người ta đều có những cái gọi là những bạn số lượng bàn thắng rất là lớn vào đội Indonesia. Đối với chúng tôi thì cái việc mà ghi nhiều bàn thắng nó không quan trọng, cái việc là chúng tôi thắng lợi tôi nghĩ là nó quan trọng hơn, bởi vì chúng tôi đang chơi sân khách. Chiều hôm nay thì chúng tôi mới đến là chúng tôi để xem cái sân chính là thi đấu như thế nào. Thì chúng tôi phải xem là tất nhiên là có lẽ là sân bãi thì về sân thì giống nhau, nhưng vấn đề là quan trọng là cái mặt cỏ thôi. Nếu chúng ta phải xem nó có mặt tình trạng mặt cỏ như thế nào, nó có cứng hay không, rồi để các cầu thủ họ phải có một cái sự chuẩn bị riêng cho mình, cái chuẩn bị giày hoặc là các loại trang bị khác. Tôi nghĩ đó không phải là vấn đề lớn, không phải là vấn đề về sân bãi mà chúng tôi sẽ thay đổi Also, both UAE and Thailand game have a good result when play with Indonesia with a different score. So, how do you think that this will be impact to Vietnam team? And how do you think about the stadium, the match, the field for tomorrow game? So the answer is, as you know that Thailand, they have 3 goals with Indonesia, and also UAE they have 5 goal difference. But for me, actually, the goal difference is not so important. The important thing is we win for tomorrow games, because this is we play is away game, not home game. For the field for tomorrow, I will check for today official training and see how is the condition of the grass
but actually this is not the main issues, and we want to change our style or want to change the strategy because of the field condition. Thưa ông là cái sự mất mát của Tuấn Anh thì sẽ ảnh hưởng thế nào đến đội tuyển Việt Nam trong trận sắp tới, và ông có thể cho biết là ai sẽ là người thay thế Tuấn Anh trong trận đấu sắp tới? Trả lại anh 부상함으로서 팀 베트남 팀의 손실이 전력선수들이 있는 것인지, 그리고 떠나는 교체 선수 누구인지 알고 있습니다. 또 하나 더 훌륭한 선수지만 여기에 나오지 않는 우리 팀도 우리 훌륭한 선수들이 많이 보유하고 있습니다. 또 지금 여기서 누가 너를 섭들이라고는 말씀드릴 수 없지만 구이형도 있고 구이도 있고 강하게도 다시 mid필더로 들어올 수 있고 여러 가지 옵션이 있기 때문에 그거는 안이 빠진 데에서는 손실이 있지만 그 대체 자원은 충분히 옵션이 있습니다. Rõ ràng là Tuấn Anh là một cầu thủ giỏi, nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là các cái tiền vệ còn lại của chúng tôi cũng đều là những cầu thủ giỏi cả. Bây giờ thì tôi cũng chưa thể nói với các anh biết rằng là bây giờ cầu thủ nào sẽ thay thế. Chúng ta có Vi Hùng này, chúng ta có Green này, thậm chí là chúng ta có thể kéo Hải để đá ở vị trí đó được. Đúng là cái tổn thất của cái Tuấn Anh không thi đấu thì nó cũng có tổn thất đến đội tuyển. Nhưng tôi nghĩ rằng là chúng tôi cũng có rất nhiều cầu thủ giỏi để thay thế cái vị trí đó. 강하이를 내리는 방향도 강구하고 있습니다. Tôi cũng đang xây dựng phương án là có thể tôi sẽ kéo Quang Hải để đá chỗ đó. Thank you, sir. Okay, sir. The question is the player Tuấn Anh cannot Thầy hay đấy. tomorrow, so can you talk about how it will be affect to the team and who will be the replace him? So the answer is actually he's really good player, but we still have hơi bị hóm. to the same level like Quy Hùng, like the Quy, and also we can bring Quang Hai play at that position. Actually now I'm thinking how I can put Quang Hai to play as the midfield for tomorrow. Thank you, sir. See you. Shake hand. Shake hand. Shake hand. Number 14. Yeah. Didn't bring him here. No, he Okay, thank you very much for waiting. The second press conference, Coach Simon from Indonesia and Stefano Lillipali. Okay, Coach, could you tell us about the tomorrow match? Good afternoon. Xin chào mọi người. It's shaping up to be a difficult task. We knew that the whole group was going to be a difficult task. We've done well in half the game in each of our three. The first half we've always been strong and tactically good, and the second half has been Đang nói về the trận area đấu UAE. to improve. So it's been the Hiệp 1 thì tốt nhưng mà về sau thì gặp nhiều khó coming back from a khăn long trip to UAE, và vừa mới chuyển một problems that we've had to đoạn đường dài từ UAE về the tiredness and the slight jet lag. và có một chút liên quan đến lệch múi giờ. Players understand what they have to do. They're still as motivated as they were leading up to the Malaysia game. I don't think there's any difference in mentality. So Trở về sân nhà, we fire ourselves up and we go chúng ta được có sự chuẩn bị tốt hơn và phải kéo cảm xúc của mình lên. We'll make sure that we are mentally ready to go tomorrow to give Vietnam a particularly tough game. Và sẽ cố gắng để dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta một trận đấu khó khăn. Seperti kita ketahui, 3 pertandingan pertama kali di kualifikasi Piala Dunia pada babak pertama selalu berjalan dengan baik. Secara taktik juga sangat baik, karena bisa mengaplikasikan taktiknya. Tetapi 3 babak kedua
mulai sudah makin susah, itu jadi tantangan kita untuk kita bisa perbaiki atau improve. Setelah melawan 2E ada sedikit ya kesulitan atau tantangan yang harus kita hadapi, perjalanan jauh, jet lag, sedikit perbedaan waktu. Tetapi tidak perlu khawatir karena pemain kita adalah pemain profesional, mereka punya motivasi bagus. Sama seperti ketika melawan Malaysia, anak-anak punya motivasi. Sekarang kita harus membakar diri kita, membakar semangat kita. Secara mental pemain sudah bagus dan siap untuk mempersulit atau memberikan perlawanan kepada Vietnam pada laga besok. Okay, next question. Any question? Trận đấu với Việt Nam không phải là trận đấu dễ dàng. Sau hai trận đấu vừa rồi với Thái Lan và Malaysia thì Việt Nam chơi rất là tốt. Chúng ta đã chơi với Việt Nam rất là nhiều, và thời gian chúng ta biết là họ chơi như thế nào. Ya, selamat sore. Pertandingan melawan Vietnam tentu pertandingan yang tidak mudah. Ya, kita tahu Vietnam 2 pertandingan terakhir mereka mendapatkan hasil bagus, 0-0 melawan Thailand, 0-1 melawan Malaysia menang. Jadi artinya tim Vietnam ini sedang dalam kondisi yang bagus. Tentu Vietnam tim yang sulit yang untuk dilawan, tetapi kita sudah sering ketemu mereka. Jadi kita tahu bagaimana Vietnam itu bermain. Harapan saya kita bisa melupakan 3 pertandingan pertama tapi kita ambil hal-hal positifnya saja, dan besok kita akan melawan Vietnam. Okay, for the Q&A, before you starting for the application, please introduce yourself and your opinion. And one journalist, one question. Selamat siang, saya Ucap dari Kompas. So, Coach Simon, you have a new player come join the Timnas. So what do you study with the new player, and how do you will join with the team, the Timnas? For Stefano, so 3 pertandingan pertama itu pertandingan yang berat bagi Anda. Terus besok persiapannya seperti apa untuk? Karena Anda butuh waktu istirahat juga panjang dari Arab, dari WA, the long trip from WA to ada persiapan pribadi yang mungkin yang lebih tekankan. Terima kasih. Dutra joins the squad. He comes in fresh off the first of our game against Borneo. I was asked questions as to why I was involved in Dutra some months ago in training camps if he didn't have a passport. Well, this is the exact reason why I involved Dutra in training camps some months ago, because then I get asked questions like this: is there going to be a transition time for him? How is he going to get settled? He knows the players, he knows how we play, he knows me, so I'm not expecting there to be any sort of transition time at all, because we pre-planned him getting his passport. It just took a little bit longer than we expected. Oke, Dutra datang bergabung sama kita setelah pertandingan yang sulit Borneo melawan Persebaya. Mungkin dulu banyak yang tanya kepada saya kenapa Dutra selalu dibawa ke training camp ketika dia masih belum punya paspor. Ya, untuk menjawab pertanyaan seperti inilah dan mau mencoba sekarang kenapa Dutra dulu kita sering ajak, supaya ketika kita butuh dia dan ketika dia sudah punya paspor, dia tidak membutuhkan lagi waktu untuk transisi, waktu untuk beradaptasi dengan tim. Dia juga sudah datang dan sekarang sudah settle, dan besok akan kita lihat. Stefano. Sự chuẩn bị của chúng ta là trong trận đấu với Việt Nam. Like I said, there were also positive things in the game. The first half
we take the positive things from that game và chúng ta sẽ cố gắng mang tất cả những cái gì mình có ra trận đấu cho trận đấu với Việt Nam. Oke ya, persiapan lawan Vietnam bagaimana? Tentu setelah lawan UAE, setelah hasil yang cukup berat untuk diterima oleh pemain, tapi tetap masih ada hal positif yang harus kita ambil. Seperti pada babak pertama sudah bagus ya permainan tim, tetapi sekarang tantangannya adalah kita harus punya istirahat yang bagus, which is sudah kemarin latihan juga sudah bagus, dan kita tahu hari ini adalah latihan terakhir, mungkin ditambah dengan sedikit lagi latihan, kita sudah siap lawan final besok dan harapannya bisa mendapatkan hasil yang positif. You have met Vietnam in 2010 in which Philippines, and you have come to Vietnam for coaching in Long An. So, do you think that experience can help you for this match? Yeah, I think it can. I have a pretty good understanding of the. Câu hỏi là ông đã gặp Việt Nam vào năm 2010 trong trận đấu khi mà ông còn đang là huấn luyện viên của Philippines, và ông cũng đã đến Việt Nam để xem đầu tiên là màn thi đấu. Vậy ông có nghĩ là cái kinh nghiệm đấy có thể giúp ông trong cái trận đấu này không? Thì câu trả lời là có một chút. Và tôi có sự đánh giá rất cao dành cho Việt Nam. Nhưng đây sẽ là một trận đấu khác, với một cái Việt Nam cũng đã khác rồi, lối đá cũng đã khác, bản thân chúng tôi cũng khác. Oke ya, tentang bagaimana lawan coach pada tahun 2010 itu melatih Filipina melawan Vietnam. Pelatih mengerti dan sangat tahu ya bagaimana budaya sepak bola di Vietnam. Walaupun akhir-akhir ini sudah banyak sekali pergantian dan progres dari sepak bola Vietnam juga sangat signifikan, tetapi secara general pelatih punya pengalaman yang baik dan tahu bagaimana secara general para pemain Vietnam bermain. Namun rekor pelatih ketika masa lalu bermain melawan Vietnam saya rasa tidak masuk hitungan sekarang, karena Vietnam sekarang tentu berbeda dengan Vietnam yang dulu. Sekarang sudah jauh lebih baik. Oke, next question. Oke, bahasa Indonesia aja deh. Tadi pelatih Vietnam dari Vino dari gol. Tadi pelatih Vietnam selalu singgung kalau Indonesia punya keuntungan pemain naturalisasi Brazil, Belanda, Nigeria dan lain-lain. Nah, kalau dari timnas sendiri menanggapi respon dari pelatih Vietnam itu gimana? Mungkin buat Pak terakhir, apa bedanya main di Jakarta dan nanti akan main di Bali buat timnas itu? No, I mean, he thinks Indonesia have many advantage because have transition players. So, do you feel this advantage also for your team or something else? I don't really have any response to that. I work with the players that have Indonesian passports. It's that simple. I'm sure if he had naturalised players from Vietnam, he would use naturalised players, much like Malaysia uses naturalised players. But he several times mentioned naturalization. Say what he wants. Okay. Vietnam has, but we don't use. We have the foreign players playing Vietnam, but we don't use. Okay. Oke ya, kata pelatih tadi tidak ada jawaban karena pelatih Vietnam bertanya bagaimana. Họ bảo là Malaysia, Indonesia dùng những cầu thủ nhập tịch, và ông Mang thì ông ấy bảo là nếu mà Việt Nam có thì họ cũng sẽ dùng thôi. Thì mình có nói là không, chúng tôi có nhưng chúng tôi không dùng. Và thi đấu ở Jakarta. Still players, so for me there is no difference. Doesn't matter where we play, Surabaya, Bali, Jakarta. We still play in Indonesia, so yeah, for me it's a home game because this is my stadium, and that's the only difference for me. So I used to play on this pitch. Thứ hai có câu hỏi là
thi đấu ở Jakarta khác như nào với Indonesia, anh Stefano này anh trả lời rất hay. Anh bảo là chẳng có cái gì khác biệt cả, chúng ta vẫn thi đấu ở trên sân nhà. Đây lại là cái sân vận động của tôi, tức là bạn thi đấu cho Bali United. Rất là thông minh. Apa kira-kira bedanya menurut dari Bali ya sama saja mau main di Surabaya, Jakarta, Bali masih sama-sama di Indonesia, masih sama-sama main home. Tetapi mungkin bedanya untuk dari Bali adalah ini adalah stadion dia sering main di sini, dia tahu lapangan seperti apa dan dia tahu supporter Bali seperti apa. Supporter Bali bagus dan harapannya besok bisa dapatkan hasil yang baik. Ini yang paling penting sebenarnya. Thanks. Saya Yano dari Detik, mau nanya aja buat Coach Sumon. Ini dari 3 pertandingan terakhir susunan pemainnya ganti-ganti semua, nggak ada yang konsisten atau tetap satu pertandingan. Kalau masalah fisik oke, kita bisa maklumi, cuma sekarang main di Bali, apakah dengan situasi lokasi cuaca ini makin mempengaruhi kondisi fisik secara pemain atau enggak gitu, dan apakah nanti ada perubahan lagi taktik atau strategi formasi susunan pemain ke depannya pertandingan nanti Vietnam? Terima kasih. As ever, as always, I will not be talking about strategy or player selection before a game. Why you always rotation in starting 11 in every match? Because players are tired. Players are playing league games every 4 days. So if I do the same thing in national team and ask players to just run, and I have fresh players on the bench, we have to keep finding solutions. We have to keep working against the problems we see with players coming in from the league. It's very difficult. Players are coming in and taking a rest when they get to national team. It's a bad situation because the standard goes up. We're playing against a very difficult Vietnam team, and players are tired from playing in the league when they come to national team. So we have to keep trying to find solutions to this, using fresh players and a little bit of rotation is maximising the strength that's within the squad. Oke ya, seperti biasa dan selalu tidak akan ada pembahasan soal taktik atau soal pemilihan pemain ketika press conference. Namun kenapa sering terjadi rotasi pemain ketika pertandingan? Ya tentu karena pemain sudah capek ya dari liga. Tentu di liga kita setiap 3 hari sekali ada pertandingan, itu membuat pemain capek, dan ketika seorang pemain itu dia lari dan di bench ada pemain fresh, ya kenapa pemain fresh yang itu kita tidak maksimalkan? Ya ketika pemain datang setelah dari liga masalah dengan fisik, mereka tentu datang ke tim nasional berharap bisa dapatkan waktu lebih untuk istirahat. Namun kenyataannya tentu berbeda, karena ketika mereka masuk ke tim nasional standarnya menjadi lebih tinggi, karena seperti contoh kita melawan Vietnam, tim yang kuat. Tentu rotasi digunakan untuk bisa memaksimalkan potensi seluruh tim. Okay. As always, everyone. Coach Simon. The fact that Vietnam always has found difficulty when they play against us. Do you think in the last 5 years they still play the same? So you're asking me about strategy before a game? No. Do you think that Vietnam? You're asking about Vietnam strategy before a game? So you're asking me to tell you what I know about Vietnam strategy before a game? Not necessarily. Do you think they play the character still the same? I mean, on Thailand. The Vietnamese team has changed a lot over the last 3 or 4 years. The way they play in 2010, a little bit predictable. We knew how Vietnam would play back then. They played the same way for a long time, so working against it was about hard work. It was about trying to stop them. Now, new ideas from the federation, new tactics on how to promote the importance of the national team, and putting structure in place to give the national team the best possible opportunity when it comes to international games is proving to be the right way forward. The
coach has his own way of playing, which is something we must work against. But what's impressive with Vietnam is the fact that they're, with the greatest respect to Vietnam, their domestic league is not so high, but their national team is exceptional. So the fact that they're able to do this shows good understanding and good foresight for the federation to make the national team a priority and to give them the best opportunity they can. So it's a very different challenge, as I said earlier, it's a very different challenge this Vietnam team coming to face us this time. Ya, tim Vietnam tentu banyak berubah 3-4 tahun terakhir. Vietnam đã thay đổi rất là nhiều. 3-4 tahun 2010, cara mainnya 2010 ya mulai ditebak. Ông đang so sánh năm 2010 với bây giờ thì đã có rất nhiều sự thay đổi huấn luyện viên và thay đổi cách chơi. Tapi federasi Vietnam datang, dia memberikan ide baru, mereka memberikan prioritas kepada tim nasional, terus taktik juga baru. Ya, pelatih baru akhirnya mereka memberikan kesempatan untuk federasi sepak bola Vietnam memberikan tim nasional untuk jadi lebih baik ke depannya. Mungkin pelatihnya ada gaya sendiri dan luar biasa. Tanpa mengurangi rasa respect kepada Vietnam ya, liga domestiknya tidak terlalu bagus. Tetapi tim nasionalnya sangat bagus. Dari sini kita bisa tahu bahwa federasinya memberikan prioritas agar tim nasionalnya bisa berprestasi, supaya mereka ada way, ada cara supaya mereka bisa ke depannya lebih baik kepada tim nasional. Next question. Farid dari Jawa Post. 3 pertandingan terakhir, coach selalu beralasan memang fisik. Apakah tidak menemukan solusi untuk lawan Vietnam dan kedepannya solusi itu dipakai gitu? Apakah kita harus kekalahan dengan alasan seperti itu? Apakah ada solusi untuk itu? Untuk Vano, 2016 pernah terjumpa Vietnam dan kita menang di semifinal AFF. Pengalaman apa yang paling penting dari kemenangan itu? Kita sempat tertinggal, kita sempat sempat kacau di situ. Akhirnya kita membalikkan keadaan. Pengalaman apa yang didapat untuk besok? Viên của Indo như bị chôn phóng viên rồi các bạn đấy, các nhà báo Indo chôn đội bạn hỏi xong các là cười. It's a challenge that faces this national team and me individually as a coach that is very difficult to find a solution for. Earlier I was asked the question about refreshing the lineup, making sure that we have our freshest players available, but it is a constant challenge. And when I say it's a challenge, this is not disrespectful to the leagues or the standard of conditioning coaches in the leagues. This is no way disrespectful to the individual clubs. But the scheduling in this country makes it very, very difficult for this national team to play at its maximum during World Cup qualifiers. And you need to do that. This is the World Cup. This is the biggest competition in the world. So, we can't go into this competition 50, 60, 70%. You just can't do these things. And maybe it's something we need to learn from. Maybe it's something that we need to sit down and evaluate why our performances haven't been 100%. I hope that happens. And I hope that we look forward to the next competition, AFF, and competitions in the future. And we really make, like I was just mentioning, how Vietnam make steps to make sure that there is priority given to the national team, that if we want to compete at national team level, then we need to take everything into account. The scheduling is, as we know, both in the league and with national team and with everything, scheduling is such a problem. If we can get around this, I think we can compete at the highest level. If this continues to be a problem, then teams like Vietnam will just show us how to do it. Ya, 3 pertandingan selalu ada masalah dalam kondisi fisik. Apakah ada solusi? Tentu ini adalah tantangan buat pelatih. Tapi secara individu, secara dia sendiri dia kesulitan untuk menjawabnya. Karena ini semestinya adalah tantangan untuk kita bersama, dan tanpa mengurangi rasa respect kepada semua klub di liga. Ya, kondisi fisik dari liga itu sudah tidak terlalu bagus, dan kita tahu penjadwalan di Liga Indonesia adalah sebuah masalah yang harus kita selesaikan bersama. Dan kita seperti ketahui bahwa Piala Dunia adalah kompetisi terbesar di dunia. Kita nggak bisa datang ke Piala Dunia hanya dengan 60-70% dengan kondisi fisik. Harus datang dengan 100%
absen, dan saya rasa kita harus duduk bersama semua untuk mengevaluasi ini supaya tidak terjadi lagi. Dan untuk pembelajaran pada kompetisi selanjutnya seperti AFF atau kompetisi lainnya, solusi untuk penjadwalan ini harus lebih baik. Seperti tadi saya kasih tahu juga sebelum ini, bagaimana tim nasional Federasi Sepak Bola Vietnam memberikan prioritas kepada tim nasional Vietnam untuk lebih baik. Dan kalau mau ya banyak hal yang harus di-improve, salah satunya adalah bagaimana penjadwalan di liga supaya lebih mengakomodir tim nasional. Kalau misalnya kita masih sama dengan problem yang sama, mungkin besok atau nanti Vietnam akan menunjukkan bagaimana sih caranya untuk menjawab solusi permasalahan ini. About the game in the AFF against Vietnam, that is in against Vietnam. We won in Vietnam, but it was a really tough game. Not easy. Both teams had the passion and the willing to win the game. And first we were the last one who could make the winning goal. And like I said, it was a really hard game, really tough game, tough opponent. Team with a lot of quality also. Mình xin hỏi từ lúc đấy giờ So, chưa được. yeah, we know where we have to deal with. Like the coach already said, a lot of things changed. So maybe they will be even be stronger than them. So yeah, we need to be prepared for that. But we play at home. We want to win. We want to have a good result. We lost 3 games. Yeah. So Rams need to turn around and hopefully we can get our first win. Oke, lawan AFF kita menang di sana memang, tapi pertandingannya susah. 2 tim mau menang, 2 tim sangat passion sama sepak bolanya. Kita tahu Vietnam adalah tim yang berkualitas, cuma waktu itu kita yang akhirnya dapat gol kemenangan. Kita tahu apa yang akan kita hadapi. Saya rasa mungkin malah Vietnam yang sekarang jauh lebih baik daripada Vietnam yang dulu. Tetapi jangan lupa kita main home, kita kalah memang di 3 pertandingan pertama. Mungkin ini adalah saatnya untuk kita bangkit untuk memutar balikan keadaan dan harapannya besok bisa mendapatkan kemenangan pertama. Okay, last question. Thank you. After all 3 loss, are you under pressure and have you been put in these circumstances? And what about your the confidence of your players before the game against Vietnam? Thank you. When you work for a country like Indonesia, you are under pressure the minute you sign a contract. Everyone in Indonesia and everyone who works in football understands this. Yeah. You can't represent 247 million people and expect it to come with no pressure. When results go well, you celebrate, you're patted on the back, you're told you're a great coach. When results don't go so well, everybody has their opinion on what you're not doing. So it's a tough job. It's a very difficult job. Yeah. And if this job was easy, as I've said in the past, Indonesia would have won AFF by now. Indonesia would have won tournaments and qualified for this and qualified for that. This isn't an easy job. But I stand in front of the country. I'm the one who has to make those decisions. And I do it with confidence. And I do it with the backing of the players. We go into the game against Vietnam with confidence. We have good players. We have a good understanding. We have a great team spirit. And that can take us a long way. It's things that are becoming very apparent to guys outside of the team, all asking the same question about the physical condition of the players. Yeah. It's no secret. It's something we have to work against. It's something we have to try and find a solution to. But it's certainly not assisting us in our challenges against what is FIFA classed as better opposition. We're having to go up against pot 1, pot 2 teams, pot 2 team tomorrow. And we already have reporters saying that we're not in a good physical condition, and that's not even someone technical stating that. So these are the challenges we face, and it's something that if we want to get places, we need to adjust. We need to look at it, evaluate them, and adjust our thinking. And I hope we can do that. But in saying that, we have a good confidence in the team. I have confidence in the players. The players have a good mentality going into this game, and I think that they have a point to prove. They want to show that they are good players. So I hope we get to see that in the performance tomorrow. Trả lời rất là thông minh.
Oke ya, apakah pelatih trả lời rất là thông minh. Lát nữa mình sẽ dịch cho các bạn nhé. bekerja Rất là untuk thông minh, Indonesia ketika kita cực kỳ thông minh. kita udah dalam tekanan. Mình hỏi là sau 3 trận toàn thua thì ông có chịu áp lực gì không? Một lát nữa ra ngoài mình sẽ dịch cho các bạn nhé. Tanpa ada tekanan, pasti ada tekanan. Tetapi saya sekarang yang berdiri di sini, saya mewakili mereka. Kalau misalnya saya menang, mereka bilang saya adalah pelatih yang bagus. Kalau saya kalah, mereka semua komentar tentang saya. Tetapi kalau misalnya pekerjaan ini mudah, tentu Indonesia sudah juara AFF dari dulu. Tapi ternyata tidak sulit. Kalau soal tanya percaya dengan pemain, tentu saya percaya dengan pemain. Saya percaya mereka bisa kembali lagi, dan saya juga percaya pemain percaya dengan saya. Setelah itu, tentu besok kita lawan Vietnam. Tidak mudah memang. Kita udah melawan tim pot 1, pot 2, pot 3. Besok lawan Vietnam, mereka ada di pot 2. Dan besok adalah titik baliknya. Saya harap, dan saya juga merasa besok adalah waktunya untuk pembuktian untuk tim, dan saya rasa juga tim dan para pemain juga ingin membuktikan bahwa mereka juga pemain yang bagus. Untuk dirangkum, tadi juga ada reporter yang bilang kita dalam kondisi yang tidak bagus, tetapi mereka kan tidak ada di dalam tim, ya. Jadi saya rasa yang tahu bagus atau tidak kondisi tim adalah mereka yang ada di dalam tim teknik atau tim pelatihan. Dan di sini saya percaya dengan tim percaya dengan saya, dan besok. Okay, thank you very much. Thank you very much. Mình vừa mới hỏi ông này là sau 3 trận toàn thua thì ông có chịu áp lực gì không, và trong sự nghiệp của mình thì đã bao giờ ông bị rơi vào cái trạng thái này chưa, và cái sự tự tin của các học trò của ông như nào. Thì ông nói là cái áp lực là có từ khi ông bắt đầu ký hợp đồng với Liên đoàn bóng đá Indonesia, và làm sao mà không có áp lực được khi mà bạn phải đứng ra đại diện cho 400 triệu dân. Đấy, và trong buổi họp báo ngày hôm nay thì tất cả mọi người đều nói về cái tình trạng quá tải, suy giảm thể lực của các cầu thủ, bởi vì họ luôn luôn phải đi đấu 4 ngày một trận, di chuyển rất là nhiều. Nhưng ở đây chúng tôi có các cổ động viên được thi đấu trên sân nhà với một cái tinh thần đồng đội rất là cao. Đấy, mình nghĩ là cái này là rất là hay. Rồi, xin được tạm biệt các bạn. Cảm ơn.